Đấy, cái đoạn này thì đây là rất cuồng luôn rồi. Rất là nguy hiểm. Nói chung là gái này mà chết bộ người là coi như là rất là đau luôn. Vâng, mình chào quý vị đã quay lại với Huế Review. Quý vị và các bạn thân mến, hiện tại thì Huế Review đang trong quá trình đi tìm một cái ngôi lăng mộ thưa quý vị. Sau khi tham khảo cái trang Facebook của mẹ Vĩnh Khánh thì mẹ có đề cập đến một cái ngôi lăng mộ, đó là ngôi lăng mộ của một cái vị công chúa, là trưởng công chúa của Thiệu Trị Hoàng đế và Hoàng hậu Tư Dụ. Thì đó chính là ngôi lăng mộ của công chúa là Nguyễn Phúc Tịnh Hảo. Qua quá trình lần mò đường xá thì Huế Review cũng đã tìm được đến đây, và dường như cái ngôi lăng mộ đó là nằm phía trước kia thưa quý vị. Thế để đi đến cái ngôi lăng mộ này thì đường nó rất là phức tạp. Chính vì vậy mà nếu như quý vị nào muốn biết cái đường đi thì có thể liên lạc qua số Zalo Viber mà Huế Review để dưới phần mô tả. Còn lại thì bây giờ chúng ta sẽ đi khám phá những cái bí ẩn bên trong cái ngôi lăng mộ của trưởng công chúa của Hoàng đế Thiệu Trị và Hoàng hậu Tư Dụ. Vị công chúa này là một cái vị công chúa mà cũng được vua Thiệu Trị hết sức là ưu ái và hết sức là thương mến. Không để quý vị chờ lâu thì bây giờ mời quý vị theo chân Huế Review, chúng ta cùng khám phá ngôi lăng mộ cổ này nha thưa quý vị. Xem thử có cái gì khác biệt so với những ngôi lăng mộ khác hay không. Xin mời quý vị. Vâng, kính thưa quý vị, như quý vị thấy thì bây giờ hiện tại là trời sắp mưa giông rồi và trời rất là âm u. Và như cái con đường này thì nó sẽ dẫn đến một cái ngôi lăng mộ của vị trưởng công chúa là Nguyễn Phúc Tịnh Hảo. Đây là nó thuộc khu vực thuộc núi Cứ Chánh. Ở đây là nhà dân cũng rất là nhiều. Đồng thời là quý vị thấy là bên cạnh là cũng có rất nhiều cái ngôi lăng mộ của người dân. Có phạt Huế Review thấy là có một cái ngôi lăng mộ này nhìn rất là to. Tuy nhiên thì nó bị lẫn trong các cái rừng mắm xôi như thế này. Đây, và quý vị thấy có một cái, ở đây là Huế Review phát hiện là có một cái bia đây quý vị này. Đây, như vào đây là coi như là mắm xôi rất là nhiều. Chính vì vậy mà đáng lẽ là Huế Review mang giày, nhưng mà hôm nay gió đi gấp quá là cũng mang cái đôi dép thôi để đi thôi. Đây, ở đây có một cái bia. Đây là chắc cái bia này là bia móc để mà xác định rằng là cái khu lăng mộ. Theo như tham khảo mẹ Vĩnh Khánh thì Huế Review chắc chắn đây là lăng mộ của vị công chúa, trưởng công chúa của vua Thiệu Trị và Hoàng hậu Tư Dụ đây quý vị. Đây quý vị thấy thế, bên kia cũng có nhà của người dân ở đây này. Đó, ở đây là cũng có một số nhà của bà con người dân sống xung quanh. Đấy. Đây. Cái đường vô thì quý vị thấy là rất nhiều cái mâm xôi. Cái mâm xôi này mà chích lên người là coi như là nát luôn quý vị. Cái gái mâm xôi này này quý vị, gái này nó rất là độc. Chắc có lẽ là mình sẽ đi, chắc có lẽ là Huế Review sẽ đi lối này để vào trong khu lăng mộ. Đây. Sợ trời mưa do đó là cũng phải đi rất là sớm quý vị. Nếu không nó mưa cái là coi như là chết quấy luôn. Đấy, cái đoạn này thì đây là quý vị, rất cuồng luôn rồi. Rất là nguy hiểm. Nói chung là gái này mà chết bộ người là coi như là rất là đau luôn. Đây, ở đây là có khu vườn của người dân này, trồng các cái loài dừa này. Ở đây cái đường vào cái cổng chính thì nó cũng khá là vất vả đấy quý vị. Ở đây trước mặt là rất là nhiều các cái cây cối được trồng ở nhà dân. Và đây chính là cái khu vực cổng chính của lăng. Thì chúng ta thấy là có một cái bụi tre nhìn rất là đẹp. Thì chắc có lẽ bụi tre này là do người dân sống xung quanh đây trồng. Bên này là cây vả này quý vị, nhìn rất là ngon luôn. Ở dưới kia phía đi phát hiện thấy có cái giang bầu nữa. Rồi. Và trước mặt quý vị đây chính là ngôi lăng mộ của trưởng công chúa của Hoàng đế Thiệu Trị và
Hoàng hậu Tư Dụ. Đây, một cái kiến trúc rất là cổ. Đây có thể sẽ là một cái ngôi lăng mộ rất là cổ đây quý vị này. Hơn 100 năm rồi. Đấy. Các cái tường bao quanh này, quý vị thấy các cái bức tường bao quanh bọc quanh. Nó cũng là riêu phong rất là rậm rạp đây. Không biết là sau này thì có cái gì không. Đây. Ồ, dường như là cái khu vực bên này thì đường xá nó đi nó khỏe hơn hay sao đó. Để review xem rồi có cái đường đi nào khác không, hay là chỉ là khu vực lăng mộ. Nếu như quý vị đi men qua đường này thì cũng có lối vào, nhưng mà dường như ở đây là khu vực này là đường đi rất là xa. Dường như đường kia có một cái nhà này quý vị này, quý vị cũng thể đi đường đó lên. Đây. Vào đây thì cái đường này đi nó dễ hơn. Còn cái đường bên kia thì như quý vị thấy là lúc này Huế Review đi vào thì cái mâm xối rất là nhiều. Đây. Nói chung là bị chích mấy cái rồi, mấy cái gai mâm xối chích rồi. Ở đây bà con làm vườn rồi, nhìn các cái cây ăn quả nhìn cũng rất là ngon này quý vị này. Và một cái ngôi lăng mộ cổ mà tồn tại quanh nhà của người dân ở đây. Xin giới thiệu lại thế đấy thuộc thôn Cứ Chánh quý vị, xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy, và nó nằm trong hệ thống lăng tẩm của vua Thiệu Trị. Đấy. Nằm trong hệ thống lăng tẩm của Xương Lăng. Đấy. Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào bên trong xem cái ngôi lăng mộ này có cái gì đặc biệt không quý vị. Thì như quý vị thấy thì cái khu vực cổng Bộ Thành này, nó cũng được trang trí bằng cái loại gạch, những cái loại gạch mà phong kiến này của Triều Nguyễn đặc trưng luôn quý vị. Và bây giờ nó bị phong hóa cả cái lớp pen bên ngoài rồi. Còn bây giờ là nó chỉ có những cái lớp gạch như thế nào. Và cái lăng này là chưa được trung tu nha quý vị. Chính vì vậy mà đây là những cái hoa văn gốc luôn, nhìn rất là đẹp. Đấy, và cái mộ này thì cái cổng Bộ Thành thì nó rất là đơn giản, và nó chỉ có một tầng như thế này thôi. Các cái ô học thì nó không có cả cái họa tiết trang trí. Còn hai dãy hai bên thì lại có những cái gạch hoa văn như thế này trang trí vào. Như có những cái chân hương như thế này thì chắc có lẽ là bà con ở đây cũng hay lui tới để thắp hương. Phía sau cổng Bộ Thành này như quý vị thấy đó. Ở đấy là chúng ta thấy này, đáng lẽ là cái này là cái chốt thưa quý vị, cái chốt cửa ngày xưa, nhưng mà bây giờ thì không có cửa rồi. Bây giờ chúng ta có thể ra vào bên trong. Nhưng mà Huế Review phát hiện thấy ở đây cũng có những cái hoa văn lạ này. Ồ, nhìn những cái hoa văn này lạ đó quý vị. Nó không phải là hoa văn gốc hay sao, như là hoa văn gốc nhưng mà nó bị phóng hóa, màu bao mòn, và bây giờ nó không thấy hình dạng rõ ra. Nhưng mà đây chúng ta thấy có những cái hoa văn. Ồ, nhìn đẹp quá. Một cái ngôi mộ cổ, và như quý vị thấy là ở đây là có màu đỏ này. Chứng tỏ là riêu phong nó bám quá, giờ các cái sơn ở phía ngoài này nó bám, nó bị mơ rồi. Đấy. Phía bên trong này cũng vậy, nó cũng được trang trí rất là đơn giản. Các cái ô học đều được trang trí bằng các cái gạch hoa văn như thế này. Wow. Và tiếp theo cái cổng Bộ Thành đó chính là một cái bia mộ. Đây, và cái bia mộ này như quý vị thấy nó cũng được sơn màu vàng rồi. Đấy, như trước Huế Review có quay cái lăng mộ của Long Thành công chúa thì cũng có khắc những cái chữ mạ vàng như thế này. Thì đây có cái là những cái chữ thép vàng thôi, chứ cũng phải là vàng thiệt đâu quý vị. Nếu như vàng thiệt thì chắc cái bia này cũng còn rồi. Vâng, và theo như Huế Review tìm hiểu thì cái dòng chữ này có nghĩa là Diên Phước trưởng công chúa Thùy Đoan Nhã Chi Tầm. Đoan Nhã chính là Thùy của vị công chúa này. Khi mà bà được phong làm công chúa thì mang tên là Diên Phước trưởng công chúa, tức là cái vị công chúa đầu tiên, con gái đầu của vua Thiệu Trị và hoàng hậu Tư Dụ. Sau cái bia mộ thì chính là một cái bức bình phong thưa quý vị. Chúng ta chưa xét về cái họa tiết trang trí giữa bức bình phong, mà như chúng ta thấy là dưới chân của bức bình phong thì cũng có những cái hoa văn đấy, li ti như thế này, bị rộ hết quý vị. Do đó là chúng ta không thể nhìn thấy cái hình hài đó.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là quý vị thấy là cái trứng nó bị rêu phong bám, nhưng mà các cái hoa văn về trứng trụ thì nó đặc trưng cho cái kiến trúc của triều Nguyễn thời đó. Đặc biệt thì quý vị thấy ở giữa cái bức bình phong là có một cái hình con long mã nhìn rất là đẹp. Tuy nhiên thì con long mã này nó cũng đã bị phai mờ rồi, các cái màu sắc rồi. Nhưng mà theo như Huế Review nghĩ thì trước kia nó cũng có sơn màu thưa quý vị. Đây, như quý vị thấy là đây là cái dấu tích của cái màu sơn. Thì con long mã này chắc cũng được trang trí bởi các màu sắc. Tuy nhiên thì bây giờ nó đã bị rêu phong bám mờ, chúng ta chỉ thấy một cái màu xám mà thôi. Và như cái video mà Huế Review quay về lăng của Hoàng tử Cảnh thì như quý vị thấy là cũng có những cái con long mã như thế này. Và theo như Huế Review đoán thì ngày xưa khi mà xây lăng mộ cho các vị công chúa và hoàng tử thì thường có những cái con long mã đặt ở trước cái bức bình phong như thế này. Tiếp theo là phía sau bức bình phong thì như quý vị thấy là không có cái họa tiết trang trí gì đó. Và trời bây giờ rất là âm u luôn vị. Bây giờ sét nó đánh đùng đùng luôn, rất là nguy hiểm. Nhưng mà Huế Review cũng cố gắng để quay xong cái video này cho quý vị xem. Hy vọng là trời không mưa. Đấy. Rồi tiếp tục là chúng ta sẽ thấy một cái bựu thanh trong. Đấy, như quý vị thấy thì ở đây cũng có 2 lớp bựu thanh. Thì để xem thử, chúng ta xem thử cái bựu thanh ngoài này có gì hay không. Ở đây quý vị thấy cái quay bạc hà này, do gió lớn qua nó đổ sọc rồi. Và nhìn cái bựu thanh trong ở phía ngoài thì chúng ta thấy là nó cũng khá là đặc biệt đấy. Ở đây các cái cột này cũng được trang trí bằng những cái gạch hoa văn như thế này. Đó, một cái loại gạch mà đặc trưng cho kiến trúc thời Nguyễn lúc đó. Đặc biệt thì bên này như quý vị thấy là cũng có ố là không có này, thì chứng tỏ là cái gạch này nó đã bị bong tróc ra rồi. Chứ còn lại những các cái ố gạch khác thì nó vẫn có các cái gạch hoa văn này trang trí. Bên này là màu xanh này. Còn lại thì những cái trang trí trên bức bựu thanh thì nó không có cái hoa tiết gì cả thưa quý vị. Đấy. Trời âm u rất là đáng sợ luôn. Và một mình đi vào những cái khu lăng mộ như thế này quả thật là nó khá là mạo hiểm. Nhưng mà Huế Review cũng cố gắng để quay cho quý vị xem. Ở đây Huế Review cũng có thấy những cái hoa văn. Đây, những cái hoa văn rất là mờ, chứng tỏ là cái bức bình phong này dường như là cũng có hoa văn trang trí, là có thể Huế Review đoán là một con chim phượng hay sao. Nhưng mà bây giờ thì nó đã bị phai mờ rồi, các cái họa tiết, các hoa văn nó bị phai mờ rồi, không thể nhìn thấy được nữa. Đó, nếu như mà nó còn lại thì thật sự mà nói là một cái giá trị rất là lớn về lịch sử và văn hóa cũng như là kiến trúc. Đây, những cái ngôi lăng mộ như thế này thực sự là rất là hiếm thưa quý vị. Và đặc biệt là nó tồn tại xung quanh nhà của người dân. Chính vì vậy mà cái quá trình tìm kiếm nó cũng khá là khó khăn. Đấy. Ở đây rêu phong nó mọc rất là đầy và cây như cỏ mọc xung quanh rất là nhiều này. Đó, thì ở phía ngoài cái bựu thanh trong thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Các trụ cột thì cũng rất chỉ là đơn sơ, nó không có cái gì là gọi là đặc biệt. Cảm giác rất là lành luôn. Quý vị thấy đấy, ở đây cũng có những cái chổi này thì chắc là người dân ở đây là cũng hay lui tới để quét dọn cái ngôi lăng mộ. Đấy, thì như lúc này Huế Review cũng có chia sẻ đó là đối với lăng của Kiếc Hải Vương thì nó là cái lăng mộ của nam nhân, còn cái ngôi lăng mộ này là ngôi lăng mộ của nữ nhân. Đó, nhìn khá là đơn giản. Và sau cái bựu thanh trong chính là cái bí đình đấy quý vị. Đây là cái bí đình, và sau cái bí đình chính là cái ngôi lăng mộ của trưởng công chúa, Diêm Phước trưởng công chúa. Thì trong cái bí đình thì không có cái bia đi, không có cái bia thơ thưa quý vị. Đấy, không có cái bia mà chỉ có một cái hương án như thế này.
Ồ, quý vị thấy bây giờ gió này, wow, rất là lạnh luôn. Về review cảm thấy rất là lạnh người ở đây. Bây giờ gió rất là to và hy vọng là trời không mưa. Đây ở đây tiếp tục là chúng ta tiếp tục đi. Đó là cái bi đinh này thì như quý vị thấy là nó có một cái kiến trúc rất là đơn giản luôn đó, nhưng mà cái mái cống như thế này thì lần đầu là Huế review thấy này đó, như cái mái cống rất là đẹp. Và đặc biệt thì như quý vị thấy thì các cái họa tiết trang trí ở phía trên cái mái, trên cái đầu của đinh đó, trên của cái bi đinh này thì nó không có gì đặc biệt. Huế review cứ nghĩ ra là sẽ được khắc các cái họa tiết của các cái con chim phượng hoàng hay là lóng lân quý phượng gì đó, nhưng mà ở đây thì như quý vị thấy là chỉ có là họa tiết cuộn tròn như thế này thôi. Những cái họa tiết cuộn tròn cũng rất là đặc trưng cho kiến trúc của triều Nguyễn thời đó. Bên cạnh thì các cái ô học của cái bi đinh thì nó không có cái gì khắc vào đấy cả. Wow. Huế review chắc có lẽ là phải chạy nấp mưa rồi đó. Bây giờ phải xẹt ra thôi, rất là nguy hiểm. Thì đợi cho hết mưa thì Huế review sẽ chạy ra quay tiếp cho quý vị xem. Đây quý vị, khu lăng mộ của chúng ta nằm ở phía trên kia. Còn bây giờ hiện tại là ở đây là có nhà của anh chị đi là cùng ở gần cái lăng. Huế review bây giờ là vô trụ mưa ở đây. Đây quý vị thấy mưa đây gọi là mưa núi này đó, mưa rất là to luôn. Hôm nay không biết đi quay lăng là gặp mưa rất là không biết là có điềm gì không, hy vọng là gặp máy đừng gặp xui là được đó. Mưa rất là to quý vị. Đây là khu lăng mộ chúng ta nằm bên kia quý vị. Thì Huế review bây giờ sẽ núp mưa, rồi sau đó là khi mà mưa tạnh thì cũng sẽ tới thắp cho vị công chúa này một nén nhang rồi cùng quay tiếp cho quý vị xem. Rồi do đó là mong quý vị thông cảm. Bây giờ là chúng ta núp mưa cái đó. Mưa thì bây giờ cũng rất là lớn đấy quý vị. Nhưng mà mưa này là mưa giông, chính vì vậy mà hy vọng là cũng sẽ quá mau. Huế mấy ngày nay là rất là nắng, nhưng mà may là hôm nay gặp mưa thì cũng khá là mát mẻ. Đó, mưa rất là to. Đấy. Rồi bây giờ Huế review trên mưa rồi, hẹn quý vị lát nữa sẽ quay tiếp. Ui, sẹt đánh nước quý vị. Ôi, thấy tí sẹt đây. Vâng, kính thưa quý vị, thì bây giờ mưa cũng đã ngược đi rồi quý vị. Tuy nó chưa tạnh nhưng mà chắc có lẽ là Huế review cũng sẽ cố gắng để quay nhanh để về sớm. Trong cái thời gian mà Huế review trú mưa tại nhà của người dân ở đây thì cũng có những cái câu chuyện hết sức ly kỳ mà kể về cái ngôi lăng mộ này. Đấy. Và chúng ta tiếp tục để khám phá cái ngôi lăng mộ này sau khi mà Huế review thắp cho cái vị công chúa này một cái nén nhang tưởng nhớ thưa quý vị. Mời quý vị. Vâng, vừa rồi thì Huế review cũng đã thắp một cái nén nhang để tưởng niệm đến cái vị trưởng công chúa của Thiệu Trị Hoàng đế và Từ Dụ Hoàng hậu này thưa quý vị. Và ở đây thì quý vị thấy thì ở trong cái bi đinh này đấy. Đó. Trong cái nhà bia này thì như quý vị thấy thì nó cũng nhìn nó cũng rất là rộng, rất là đẹp và không có gì bên trong cả. Tuy nhiên thì cái kiểu kiến trúc này cho ta một cái
hình dung rõ về cái kiến trúc thời Nguyễn ngày xưa. Đấy, những cái mái đình như thế này nhìn rất là đẹp. Đấy. Tuy nó rất là đơn giản nhưng mà nhìn rất là đẹp thưa quý vị. Và sau cái bia đình, sau cái nhà bia thì chính là cái khu vực lăng mộ chôn cất vị Diên Phước trưởng công chúa thưa quý vị. Và cái ngôi mộ này thì cũng mái táng gồm có 2 tầng. Đấy, gồm có 2 tầng như thế này, và nhìn cái mộ nó cũng khá là to. Và chúng ta nhìn từ phía sau vào cái bia đình thì nhìn nó rất là cổ kính và rất là trang nghiêm. Sau cái khối lăng mộ đó, sau cái ngôi mộ thì là một cái bức bình phong hậu của Bửu Thần Trong. Thì không biết thì quý vị có nhìn ra được cái hình tượng trang trí ở ngay giữa cái bức bình phong hay không? Đứng đây thì Huế Review thấy rất là kỹ, đó chính là một con chim phượng hoàng đang sải cánh thưa quý vị. Một con phượng hoàng, và theo như mà những cái ngôi lăng mộ trước mà Huế Review quay về các hầu rồi các công chúa của Triều Nguyễn á, thì những cái con phượng hoàng đó thường là quý vị thấy là bay trên trời và không có dáng 2 cái chân ra như thế này. Thì nhưng mà ở đây là quý vị thấy là có 2 cái chân. Đó, 2 cái chân đang bước đi vừa sải cánh như thế này thì không hiểu được cái dụng ý của cái người mà làm cái ngôi lăng mộ này như thế nào. Nhưng mà có lẽ là nó thể hiện được một cái sự vươn cao mạnh mẽ của một cái vị công chúa của Triều Nguyễn. Đó. Và điều này nó cũng thể hiện một điều rằng là cái người mà công chúa này cũng được vua cha mình cũng rất là ưu ái và rất là thương yêu. Và những cái họa tiết xung quanh thì quý vị có thể thấy rằng là nó thể hiện đúng những cái mặt kiến trúc của Triều Nguyễn thời sơ khai. Vì vua Thiệu Trị là ông vua thứ 3 của Triều Nguyễn, cũng là cái ông vua mà thuộc cái thế hệ đầu của Triều Nguyễn. Chính vì vậy mà những cái kiến trúc lăng mộ trong những cái thời điểm này thường là rất là đơn giản, rất là đơn sơ, nhưng mà nó vẫn thể hiện được cái thần thái của hoàng gia, nó thể hiện được cái tinh thần của hoàng tộc. Và những cái chân đế của các cái bức bình phong nhìn rất là đẹp. Còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nghe Huế Review chia sẻ về cái vị Diên Phước trưởng công chúa này, để cho quý vị biết rõ hơn về cái nhân vật mà đang nằm phía sau cái khu lăng mộ này thưa quý vị. Đó, mời quý vị. Vâng, kính thưa quý vị, thì như phía đầu video Huế Review cũng đã chia sẻ, người mà nằm phía dưới cái ngôi lăng mộ này chính là người con gái đầu của Hoàng đế Thiệu Trị và Hoàng hậu Từ Dụ. Bà có tên thật là Nguyễn Phúc Tịnh Hảo. Bà sinh năm 1824 và mất năm 1847. Nhìn chung thì cuộc đời của bà cũng không có cái gì gọi là nhiều biến cố. Bởi vì thực ra cái thời mà vua Thiệu Trị thì thời điểm mà Triều Nguyễn lúc đó thì cũng khá là bình an. Nó không có những cái sự việc gì nó đáng quá ngại trong cái thời điểm đó. Do đó là cuộc sống của bà thì đúng chất của một cái vị công chúa. Từ nhỏ bà cũng là một người rất thông minh, rất hiếu nghĩa và cũng rất là hiền thục. Điều đó thể hiện bằng cái việc là khi mà bà được vua cha yêu cầu chăm sóc bà nội của mình, thì vị công chúa này luôn tỏ ra một cách là rất là thành thực và rất là hiếu đệ, và cũng được bà nội rất là yêu mến. Thì bà cũng chính là cái người mà chị cùng mẹ với vua Từ Đức thưa quý vị. Thì vua Từ Đức thì là cái vị vua thứ 4 của Triều Nguyễn, thì như quý vị cũng đã biết rồi. Thì bà cũng chính là cái người mà chị cùng mẹ với là vua Từ Đức. Hiện tại thì cũng có một cái phủ thờ của bà nằm ở đường Kim Long, thành phố Huế. Thời gian sắp tới khi mà Huế Review có điều kiện cũng sẽ lên quay cái phủ thờ đó của bà cho quý vị xem. Tục câu chuyện thì năm 1846 bà được gả cho phò mã đô úy là Nguyễn Văn Ninh. Thì phò mã đô úy Nguyễn Văn Ninh là ở Vĩnh Long thưa quý vị. Và hai người hết mực yêu thương và sống với nhau một cuộc đời rất là hạnh phúc. Cùng trong năm đó thì bà cũng chính là cái người duy nhất mà được vua Thiệu Trị phong làm công chúa và lại tên là Diên Phước công chúa thưa quý vị. Đến năm 1847
thì bà được vua cha là tăng cái bậc lương của mình, tức là lương năm thưa quý vị, là ngang cái mức với thái tử công chúa. Và thái tử công chúa ở đây tức là những cái người mà cô của vua, những người cô, người dì của vua đấy, thì mới được có những cái mức lương năm như vậy. Nhưng mà vua Thiệu Trị cũng đã ưu ái và cũng đã ưu ái hết mực để phát lương cho cái vị công chúa này, đó là ngang lương với các cái thái tử công chúa. Cùng trong năm đó thì bà qua đời sau vua cha một thời gian, nhưng mà cái nguyên nhân qua đời của bà thì vẫn không có ai biết. Và đến năm 1870 thì phò mã cũng nhìn chung thì cuộc đời của Diên Phước trưởng công chúa nó cũng không có cái gì gọi là lắm lý bí đát. Nhưng mà không biết thời gian gần đây quý vị có xem cái bộ phim Phượng Khấu hay không? Đó là một cái bộ phim cổ trang nói về triều Nguyễn đầu tiên của Việt Nam. Bộ phim đó Huế Review theo dõi, và theo dõi thì thực sự mà nói là rất cảm thấy nể phục những cái những cái nền điện ảnh của nước nhà, và rất là muốn khuyến khích nền điện ảnh của nước nhà làm ra những cái bộ phim cổ trang như vậy. Thì nếu như quý vị chưa theo dõi thì quý vị có thể theo dõi kỹ cái bộ phim Phượng Khấu, thì quý vị sẽ hiểu được là công chúa Tĩnh Hằng được vua cha Thiệu Trị yêu thương và ưu ái đến như nào. Và cái lúc này mà Huế Review trúng mưa thì Huế Review cũng có nghe chia sẻ của một số bà con ở đây. Thì cái ngôi mộ này cũng rất là linh thiêng ở cái chỗ là Huế Review cũng muốn bổ sung cho quý vị biết, đó là trước kia thì cái ngôi mộ này nó không được kháng tráng như thế này đâu thưa quý vị. Tức là cái ngôi mộ này đã được xây cất lại. Đấy, qua cái sự tìm hiểu thì Huế Review mới biết được. Chứ còn lúc đầu Huế Review nghĩ rằng là cái ngôi mộ này trước kia nguyên bản là như thế này. Nhưng mà sau cái sự chia sẻ của một số bà con ở đây, những cái vị đó thì họ không muốn lên mang ảnh. Chính vì vậy mà Huế Review đành phải kể cho quý vị như thế này. Tức là Huế Review bật mí một vài câu chuyện nhỏ trước khi mà Huế Review kết thúc video để chia sẻ về cái ngôi lăng mộ này. Còn lại thì những cái câu chuyện mà nó linh thiêng và nó linh thiêng và nó tâm linh như thế nào thì vài bữa thì một thời gian nữa Huế Review sẽ tìm đến một cái vị mà gọi là sống ở đây rất là lâu năm, nhưng mà hiện tại thì vì đó là không có ở nhà và đi làm rồi. Chính vì vậy mà chắc chắn là Huế Review sẽ quay lại cái khu vực này để nghe cái vị đó chia sẻ về cái câu chuyện cái ngôi lăng mộ này. Nhưng mà theo như Huế Review nghe kể được thì cái ngôi lăng mộ này trước kia nó là một cái khu rừng rất là rậm. Trước khi nó được bao phủ một cái khu rừng rất là rậm, rất là nhiều cây cối. Và con cháu của Nguyễn Phước Tộc lúc đó là có một cái cụ cũng rất là lớn tuổi ở Kim Long. Đấy, thường xuyên lên đây để phát dọn rồi coi như là tìm ra cái ngôi lăng mộ này, rồi cũng cho là xây cất lại mới có được như ngày hôm nay. Trước kia cũng có một số người là thường tới đây để đào mộ thưa quý vị, tức là có cái quá trình đào mộ ở đây. Nhưng mà theo như mà cái lời kể của các cái vị bố lão trong cái khu vực này thì dường như là không có phát hiện được cái cháu bóng ngọc nga ở dưới cái lăng mộ này. Chính vì vậy mà cũng thời gian sau này thì cũng không có đào nữa. Cái thứ hai là trước kia ở đây là có một cái chú rắn hổ rất là to. Đấy. Và theo như mà những cái người ở đây chia sẻ thì họ nói rằng là cái chú rắn hổ đó là có một cái mông ở phía trên, và thường là 3 giờ sáng là gãy rồi. Thường 3 giờ sáng là có cái gãy giống như gà gãy vậy. Nhưng mà sau cái quá trình mà vì bị đào mộ nhiều quá và nó đồng cái tổ thì sau một thời gian thì bà con lại không thấy cái chú rắn hổ đó nữa. Thì theo như Huế Review thấy là có một cái sự tâm linh nhà ở đây, là có một sự tâm linh ở đây. Thì đó là chỉ suy đoán của Huế Review thôi, nhưng mà Huế Review cảm nhận là như là cái vị công chủ này đầu thai và làm cái tổ cho đầu thai làm chủ rắn và làm cái tổ ngay dưới cái huyệt mộ này luôn thưa quý vị. Thì cái thực hư như thế nào thì sau này khi Huế Review quay về gặp cái vị mà bà con mà cái vị bố lão mà cái bà con ở đây chia sẻ, thì Huế Review sẽ xin phép để nghe cái vị bố lão đó kể về câu chuyện tâm linh của cái ngôi lăng mộ này. Chia sẻ đến đây thôi thì chắc quý vị cũng đã hiểu được phần nào đó về cái ngôi lăng mộ của cái vị trưởng công chúa
cái đầu của Hoàng đế Thiệu Trị và là Hoàng hậu Từ Dụ rồi. Ở đấy thì cái ngôi lăng mộ này nó cũng nằm cách không xa lăng mộ của vua Thiệu Trị và lăng mộ của Hoàng thái Từ Dụ ở phía đằng kia. Thì nếu như mà khi nào có dịp thì quý vị ghé đến đây, theo chỉ dẫn của Huế Review thì quý vị có thể đến đây thắp cho vị trưởng công chúa này một nén nhang tưởng nhớ, một nén nhang tưởng niệm về một cái vị trưởng nữ, một cái vị trưởng nữ trong hoàng gia mà của đời vua thứ 3 của Triều Nguyễn, thưa quý vị. Đó chính là Diên Phước trưởng công chúa. Còn bây giờ thì chắc có lẽ chia sẻ đến đây, và sau khi mà núp mưa thì trời quang mới tạnh rồi. Bây giờ Huế Review chắc có lẽ cũng xin kết thúc video đây. Và nếu như quý vị thấy video này hay và ý nghĩa, những cái phát hiện này cảm thấy là có ý nghĩa, thì mong quý vị lan tỏa chia sẻ cái video này cho nhiều người biết. Đặc biệt là Huế Review cũng mong rằng là con cháu của vị công chúa này có thể biết được cái vị trí mà của cái khu lăng mộ này để có thể về đây thắp cho người xưa một cái nền như một cái người tuyên bố này, một cái nền nhang. Và Huế Review một lần nữa cũng xin kính chúc quý vị sức khỏe, an lành và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Mong rằng cái khu lăng mộ này sẽ được nhiều người biết đến để cho tăng thêm cái số lượng di tích ở Thừa Thiên Huế được nhiều người biết đến, và có thể là đến đây để tham quan, cũng như là đến đây để có thể tưởng nhớ lại những cái người đã mất một cái triều đại mà được gọi là triều đại phong kiến cuối cùng của Việt Nam. Đấy. Bây giờ thì Huế Review xin kết thúc video đây. Xin hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.